Ồ, xiên thịt, tớ mua 2 xiên nhé. Dạ được ạ, đây 2 xiên nóng hổi. Wow, ngon quá, thịt mềm vị đậm đà, ngon thật. Cảm ơn các bạn. Xin chào, cho tôi một xiên nhé. Dạ mời anh ạ. Ồ, ngon quá, tuyệt vời. Ồ, chào mấy bạn, cho xin ít xiên nướng nhé. Dạ, mời anh chị ạ. Ngon quá, thịt và bướng vị lắm. Cảm ơn anh chị. Ồ, xiên này trông ngon quá, cho mình một xiên nhé. Dạ, mời bạn. Ngon tuyệt. Đây, mình bo thêm 10.000 nhé. Cảm ơn bạn nhiều. Xe xiên nướng đây, ai mua không? Ồ, ngon quá, tôi mua hết luôn. Cảm ơn chú, hết hàng rồi, về sớm thôi, về nhà thôi các bạn ơi.